Cà tím nướng thịt băm ngon tuyệt, cú mèo ăn là mê. Giờ thì anh chủ quán bôi mỡ lên mặt của quả cà rồi nướng trong vòng 15 phút, như vậy là được rồi. Sau đó thì anh chủ quán dùng kéo cắt đầu, cắt đuôi, cắt vào trong giữa để bổ đôi quả cà ra. Bên trong quả cà có màu vàng nhìn trông rất ngon và hấp dẫn. Bước tiếp theo là quết một lớp dầu, cho thêm một chút bột canh vào, rồi anh chủ quán cho thêm trứng và bún vào trong quả cà. Nhìn đến bước này thôi mà đã chảy hết cả nước dãi rồi các bạn ạ. Và đây là bước cuối cùng, đổ nước sốt thịt băm vào trong quả cà. Nước sốt thịt băm sánh mịn hòa quyện với tỏi ớt băm cứ gọi là thơm lức mũi luôn. Không biết mọi người đã thưởng thức món cà này bao giờ chưa và cảm nhận của mọi người như thế nào?